Mình chào các bạn nhá. Hiện tại mình xem ở trên cái phần bình luận của video ấy, thì mình thấy nhiều bạn hỏi mình là cái vật liệu làm khuôn đúc tượng là gồm những cái gì. Thì hôm nay á, mình sẽ làm một cái video mình chia sẻ cho các bạn về những cái vật liệu để các bạn làm khuôn nhé các bạn. Làm khuôn với đúc tượng. Video của mình đó là chia sẻ là rất là chân thật mà rất là nghiêm túc như các bạn. Những cái gì ấy, làm những cái gì là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hết, để các bạn gieo duyên này, rồi để các bạn kiếm thêm thu nhập, hoặc là các bạn làm vì đam mê của mình nhé các bạn. Mà đam mê mà không có tiền thì cũng không nên đam mê đâu. Đấy, cho nên là đam mê, các bạn cứ đam mê cái này đi là các bạn kiếm thêm thu nhập, hoặc là các bạn làm để các bạn gieo duyên tạo phước nhé các bạn. Mình hướng dẫn rất là chi tiết, rất là nghiêm túc, cho nên là các bạn cũng nên để lại cho mình một cái bình luận để tăng tương tác cho video. Mà thấy hữu ích thì các bạn nhấn đăng ký kênh, mình sẽ ra nhiều cái video hữu ích cho các bạn xem. Rồi các bạn xem mà thấy hay thì các bạn like giúp mình một like, không có tiếc gì một cái like các bạn ạ. Mình chia sẻ rất là kỹ. Rồi các bạn mà gieo duyên làm phước, hoặc là các bạn có kiến thức về cái ngành nghề này. Đấy, thì các bạn chia sẻ để nhiều người khác biết hơn nữa các bạn. Đấy, cũng giúp mình tăng tương tác cái video của mình, bởi vì là cái thời gian mà để mình làm video rất là ít. Mà những cái tượng này thì mình cũng ít làm lắm. Mình toàn là thích làm mấy cái tượng to to ra. Mình làm video thì cũng không có nói chung là cái tiền mua vật liệu với những thứ làm video nữa, mà bù lại, làm video ấy, bù cho những cái tượng này là những cái video của mình là không có đủ đâu nhé các bạn. Cho nên là các bạn đăng ký kênh thì các bạn like, các bạn chia sẻ giúp mình. Cứ mỗi lần đó mình là tượng nhỏ thì mình không làm, cứ mỗi lần mình bỏ tiền ra các thứ ra là mình mua vật liệu về, rồi mình làm mấy cái tượng nhỏ để mình hướng dẫn cho các bạn này đó, là hao lắm, là tốn tiền lắm chứ không phải là ít đâu. Mà mình cũng chả nhận được lại đồng nào từ cái việc mà làm video, hoặc là có ai mà tài trợ cho mình để mình làm video, mình hướng dẫn cho các bạn đâu. Toàn là tiền mình bỏ ra, mà mình cũng tốn rất là nhiều tiền rồi. Đây thì bây giờ là mình vào phần chính nhé các bạn, là những cái vật liệu nào cần để mình làm, để cho các bạn học theo, rồi các bạn làm, các bạn gieo duyên, các bạn đó phải tốn tiền để các bạn mua nhé các bạn. Mua khuôn với lại các thứ cũng rất là mắc. Đây là tất cả vật liệu để làm khuôn đúc tượng nhé mọi người xem video mà thấy kênh hữu ích thì các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh. Ở phía dưới video có cái nút đăng ký kênh ấy. Ai chưa đăng ký thì nhấn đăng ký kênh đi. Và các bạn cũng đừng quên để lại cho mình một câu bình luận và chia sẻ để tăng tương tác cho video. Các bạn không hiểu gì thì các bạn cứ hỏi để mình có cái để mình làm những cái video hữu ích cho các bạn xem. Ở đây là mình có silicon này, composite này, bột đá này, có sỏi nhé các bạn. Đó là những cái nguyên liệu chính nhất. Và hôm nay mình sẽ chỉ rõ cho các bạn đầu tiên các bạn làm, các bạn cần mua những cái gì này. Đó, mình giả sử như là các bạn mua silicon nhá, thì nó sẽ kèm theo một chai xúc tác cho các bạn. Có nghĩa là các bạn mua silicon là đã có cái chất xúc tác này rồi. Đó, một thùng này thì 25 cân. Với lại cái này gần 1 lít xúc tác hay sao ạ? Hoặc là cái này khoảng 1 cân xúc tác các bạn. 25 cân này.
với lại kèm 1 cân xúc tác. Cái này là mình cũng chưa bao giờ mình cân đấy, nhưng mà nhiều bạn hỏi là tỷ lệ bao nhiêu nhá. Thì ở cái silicone này nó sẽ cho các bạn là khi các bạn mua đấy thì nó sẽ cho các bạn là 2% đến 3%. Có nghĩa là một thùng này một thùng này á, thì người ta sẽ cho các bạn một chai này. Bây giờ là mình không cần biết là 2% hay 3%, thì nó sẽ cho các bạn cái thùng này 25 cân với lại cái này 1 cân, thì các bạn cứ chia đều ra, một cái chai này đủ 25 cân đó là các bạn pha thôi. Đấy, còn như đó là các bạn mới làm thì như thế, còn như bọn mình mà làm á, thì phải hơn 1 chai này mới đủ nha các bạn. Nếu mà là các bạn làm quen tay rồi là các bạn sẽ hơn 1 chai này các bạn mới đủ, là nó mới đủ độ cứng, đủ độ dẻo của cái khuôn silicone. Còn các bạn mà cho ít hơn ấy, các bạn cho ít đi một xíu không sao, mà các bạn cho nhiều lên một xíu không sao, mà các bạn mà cho ít quá là cái khuôn nó rất là mún nha các bạn, kiểu là nó mềm mà nó mún nó nhanh hỏng ấy. Còn các bạn cho tăng lên tí thì nó cứng lên thôi, mà các bạn đừng cho nhiều quá thì nó lại giòn cái khuôn thôi. Đấy, thì nếu mà các bạn mà làm giỏi rồi á, thì khoảng cái thùng 25 cân với lại cái chai này thì khoảng hết một chai này với lại khoảng đến cái số 20 hoặc số 30 này. Ở đây là nó có số nha các bạn, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Thì có nghĩa là các bạn biết làm rồi, các bạn giỏi làm rồi ấy, thì 25 kg silicone kia với lại hơn một cái chai này. Đấy, còn composite này thì nó có 3 loại composite. Một là composite hồng, 2 là composite xanh, 3 là composite trắng, gọi là poly trong ấy, poly hồng với poly xanh ấy. Nhiều người còn không hiểu là poly với composite là nó là một. Ngoài 3 cái loại đó ra rồi các bạn đổ epoxy hoặc là ấy cũng được, keo dẻo cũng được. Đó, thì khi mà các bạn mua composite thì nó sẽ cho bạn thêm một cái, các bạn mua composite á, là nó sẽ bán thêm cho các bạn là butanol nữa các bạn, là gọi là xúc tác á, chất làm đông á. Ở cái silicone thì các bạn mua thì nó đã kèm cho các bạn thêm cái chai này rồi, là có nghĩa là các bạn đã mua cái giá đó là nó phải đưa thêm cái này. Còn các bạn mua composite là các bạn phải mua thêm xúc tác đấy các bạn. Còn các bạn mà mua lẻ lẻ mà giống như trên mấy cái sàn thương mại điện tử á, là các bạn mua ký 2 ký là nó kèm theo cho các bạn, thực ra là nó bán đấy các bạn. Nhưng mà nó là kêu tặng kèm. Đó là silicone với composite rồi. Tiếp theo nó lấy điện thoại các bạn, mình mua đi cả quận rồi này. Các bạn xem video thấy hữu ích thì nhớ nhấn đăng ký kênh cho mình, xin một like và đừng quên để lại cho mình một câu bình luận tăng tương tác cho video và chia sẻ cho tất cả mọi người cùng biết nhé mọi người. Cả cuộn đây mình xé ra miếng đây. Thì cái cuộn này á là nó có loại 200, loại 300, 350, 400, 450, 600 gì đó nhé các bạn. Nếu mà các bạn làm cái tượng mà nó dày ấy, thì hoặc là cái khuôn mà nó dày ấy, thì các bạn sẽ dùng tùy từng loại. Hình như cái này là gọi là 300 gram trên 1 mét vuông hay là cái gì nên mình cũng không quan trọng. Thì các bạn cứ mua, giả dụ các bạn làm dày thì các bạn mua dày, mà các bạn mua mà các bạn làm mỏng thì các bạn mua cái loại mỏng thôi. Đó. Ở đây là giá thành các thứ là tùy từng nơi người ta bán, trong Nam miền Bắc nó bán giá khác nhau, rồi cái mã số của cái giả dụ con Đài Loan nó khác, mà của thằng Indo nó khác, mà của thằng Trung Quốc nó khác. Đó là giá thành thì tùy từng chỗ bán thôi. Cái này là mình cũng không có sẵn mình nói cho các bạn được, bởi vì mình nói thấp mà đến khi các bạn mua cao mình nói cái giá đó mà đến lúc các bạn mua thấp rồi các bạn lại bảo là mình nói như này như kia. Vật liệu thì mình cũng không có bán nữa, mình ở đây là mình hướng dẫn cho các bạn để các bạn biết đường, các bạn mua các bạn làm thôi.
Nhiều người còn bảo mình là đừng đừng có nối cho ai biết nữa. Những cái video của mình người ta còn kêu mình xóa đi cơ. Nhưng mà ở đây là mình hướng dẫn cho các bạn, là gọi là mình hướng dẫn cho các bạn để cho các bạn có một cái đam mê hoặc có một cái nghề, hoặc các bạn để các bạn gieo duyên thôi. Cho nên là các bạn xem video của mình thì các bạn cứ nhấn đăng ký kênh. Nhiều người bảo mà mày quay lên đó những cái bọn làm nghề nó biết hết, bọn học nghề các thứ nó biết hết, rồi những cái thằng chưa giỏi nó biết hết. Nhưng mà mình thôi kệ, xem như là mình đang tạo cái phước đi. Tất nhiên là mình không có cầu phước, nhưng mà tự dưng cái quả báo nó sẽ đến với các bạn ạ. Cho nên là mình hướng dẫn cho các bạn thế này này. Cũng nhiều người xem trên YouTube của mình mà người ta đặt hàng của mình thì mình không có làm mấy cái tượng nhỏ này đâu nhé các bạn. Cố làm ít làm, cố làm nhưng ít làm ấy. Hiếm lắm, nể lắm, ngại lắm thì mình mới làm thôi, chứ còn làm mấy cái tượng nhỏ này đa số là bây giờ Phật tử người ta gieo duyên rồi, bây giờ mình cũng nhảy vô mình làm nữa thì nó cũng đâm nhàm lắm. Cho nên là mình sẵn sàng mình hướng dẫn cho các bạn làm. Các bạn xem cái này mà các bạn được sáng tạo lên một tí rồi các bạn làm được những cái tượng lớn hơn. Mình cũng từng hướng dẫn các bạn làm cả tượng 1 mét, hơn 1 mét rồi. Đỡ như cái ông Thích Ca lần trước, ông Thích Ca cao cao lần trước mình còn hướng dẫn cho các bạn làm nó to 2 mét mấy. Đấy thì silicon, composite, rồi sợi, rồi các bạn mua cho mình đất sét này. Đấy, làm khuôn thì không thể nào thiếu đất sét này nhé các bạn. Cái đất sét ở đây là mình mua là bình thường là các bạn thấy mình làm toàn là cái đất sét mình đào dưới ao với lại dưới ruộng ở gần nhà mình, đúng không? Đấy, các bạn không có điều kiện thì các bạn dùng cái đất sét đó, hoặc là các bạn dùng cái đất sét mà người ta đắp tượng ấy. Các thứ thì cũng chỉ có mười mấy nghìn một cân thôi. Mà mình cũng chuyên dùng cái đất sét đó, nhưng mà lần này mình đi công trình cho nên mình cũng vội, cho nên là mình phải mua cái đất sét này. Thì hôm bữa là mình tưởng là cái đất sét này là 18.000 một cân nhé các bạn. 18.000 một cân thì mình mới mua, nhưng mà cuối cùng ra là 18.000 có một nấy rồi các bạn. Chứ đúng ra mình biết 18.000 một nấy là mình không mua rồi, mình mua cái đất sét kia. Cái đất sét kia thì các bạn ngâm nước, các bạn ngâm với nước ấy, là khi mà các bạn làm nó khô rồi các bạn ngâm với nước thì nó sẽ ròi ra. Còn như cái đất sét này lúc nào nó cũng dẻo dẻo nhé các bạn. Tất nhiên nó cũng khô rồi, nhưng mà nó cái này nó có tác dụng là nó không có dính tay mấy cả. Mà các bạn giả dụ như các bạn dùng cái đất sét này nó khô, các bạn khò phát là nó ra, các bạn làm cho nó nóng lên đấy, hoặc là các bạn đổ vào cái chảo cái gì các bạn làm cho nó nóng lên là nó tan ra nhé các bạn. Thì cái bạn nào mà có tiền đi thì các bạn cứ xài cái đất sét này nhé các bạn. Còn bạn nào mà không có tiền thì các bạn cứ xài cái đất sét giống như mình nói mình làm ấy. Cái đất sét thì có mười mấy nghìn một cân, 20.000 một cân gì đó thôi, tùy theo chỗ nó bán. Đấy, còn cái đất sét này thì mình mua này, mình cũng không biết là nó mắc như thế. Đấy, thì bạn nào có tiền thì các bạn xài cái đất sét này, còn bạn nào mà không có tiền thì các bạn xài đất sét kia. Rồi đất sét, đúng không? Rồi tiếp tục đó, là các bạn sẽ mua cho mình những cái ca như thế này nhé các bạn. Những cái ca này. Đấy, ca này thì mình khuyên các bạn là giả dụ như các bạn làm mấy cái tượng mà để sơn màu á, để các bạn sơn lên đó, thì các bạn sẽ dùng những cái ca này nhé các bạn. Đấy, còn các bạn đúc những cái tượng này, các bạn đúc những cái tượng trong với lại lưu ly này, người ta kêu là lưu ly nhé các bạn. Thì các bạn sẽ dùng cho mình những cái ca này. Bởi vì là các bạn đúc tượng lưu ly thì các bạn cần những cái ca nó sạch. Đấy, giả sử các bạn làm một lần 2 lần đó, mà mỗi lần nó dính một ít, mà cứ mỗi lần các bạn làm nó dính một ít. Đấy, thì các bạn chỉ cần bóp bóp thế này thôi là nó sẽ rơi hết cái dư thừa ra, rồi các bạn làm tiếp. Còn các bạn mà không các bạn là thấy dơ rồi, các bạn không muốn làm tiếp, các bạn dục đi thì nó chi phí nó cũng rẻ, nó cũng thấp.
Cái này không đáng bao nhiêu một lốc luôn nhé các bạn cứ ra các bạn mua lốc mà các bạn mua cái loại cứng cứng này này, các bạn đừng có mua loại mềm xéo, loại mềm xéo khó làm lắm. Đấy, rồi các bạn mua cho mình chổi này, tùy theo tượng tôi nhổ để các bạn làm nhé. Thì các bạn mua cho mình cái chổi này để các bạn quét composite. Còn các bạn mà làm silicone thì các bạn mua cái loại cái chổi sợi ni lông mịn nhé các bạn, hoặc là cái chổi lông thú là các bạn làm cho nó dễ. Còn cái này mà các bạn mà quét silicone là nó kiểu là các bạn quét được một lần thì ấy là nó hay rớt cái lông này ra lắm này. Đấy, thì mình khuyên các bạn là nếu mà các bạn làm thì composite thì các bạn hãy làm cái chổi này. Rồi đến giấy nhám này. Giấy nhám thì các bạn mua cho mình hai loại, càng nhiều loại càng tốt, nhưng mà ít nhất là hai loại. Một cái loại này là các bạn đánh những cái chỗ sần sùi đấy, cái chỗ rắp lai các thứ mà nó xấu quá thì các bạn đánh cái này. Sau đó là các bạn dùng cái nhám mịn này các bạn đánh lại này. Đấy, cho nó mịn này. Rồi dao này nhé các bạn phải có những con dao này, dao lọc giấy này, rồi kéo này. Giả dụ các bạn làm mấy cái khuôn thạch cao ấy, mà các bạn làm khuôn composite nó mỏng thì các bạn lấy kéo này các bạn cắt thôi. Còn như mình làm những cái tượng to thì mình phải làm cái khuôn dày thì mình sẽ lấy máy cắt này các bạn. Đấy, để mình cắt. Dao thì ở đây mình có dao này, dao để mình quậy keo. Thì nhiều bạn đòi hỏi là mình phải mua cái bay, còn ở đây là mình không mua bay mà mình sẽ mua cái con dao nhọn thế này. Con dao nhọn này thì mình thường là mình hay làm đất sét bằng con dao nhọn này. Còn cái chỗ cắt bằng để mình đào keo. Ở đây là nó cũng giống như cái bay rồi. Giả dụ như là giả dụ các bạn dùng mấy cái để đào keo nó bằng đó, thì các bạn dùng cái mặt này các bạn gạt. Còn nếu mà nó cong hình tròn tròn thế này này, các bạn quay xuống cái này nó gạt thì nó cũng sạch lắm. Còn cái này mà tại sao các bạn cắt đây? Đấy, thì khi mà các bạn đúc hay là các bạn đột keo các bạn vẹt thế này, này. Đấy, cái mặt bằng thế này thì nó rẻ hơn. Đấy, sau đó là đến cái này đi, màu nhé các bạn. Đấy, màu thì ở đây là mình có hai loại màu này, thì các bạn cũng nên mua hai loại màu này. Giả sử các bạn làm bằng epoxy này, các bạn đúc bằng epoxy ấy, thì các bạn dùng cái màu này, màu nước này. Đây cái này lỏng nhé các bạn, cái này lỏng này. Đấy, còn cái này thì loại này thì đặc. Loại này đặc thì các bạn thường thì mình làm những cái tượng mà để mình sơn ấy, như giống như ông Di Lặc này thì mình sẽ dùng cái màu này, màu đặc này. Còn các bạn giả dụ như cái này thì các bạn đúc lưu ly là những cái tượng này nhá các bạn, thì các bạn dùng cái màu nước này để các bạn đúc, hoặc là các bạn epoxy các bạn cũng làm cái này cũng được. Đây, cái này nó đặc nhé các bạn. Đây, nó đặc này. Đấy, các bạn làm tượng nhỏ thì các bạn chỉ dùng những cái máy nhỏ thôi, những cái đồ nhỏ thôi. Còn đặc thế này mình hay làm to thì mình hay quậy với cái thùng to thì mình dùng cái đặc này cũng được. Rồi cái gì nữa nhỉ? Đấy, không thể thiếu máy nữa các bạn. Đấy, các bạn mua những cái máy này tôi dễ làm. Đấy, cái chỗ nào mà các bạn không dùng kéo cắt được, hoặc là các bạn cần cắt đó, thì các bạn dùng cái máy này. Đây, cái pin này. Đấy, máy cắt này, không thể thiếu máy cắt nhé. Máy khoan này các bạn cố không được mà không cố không được. Đấy, nhưng mà tốt nhất là cái gì cố thêm cái gì càng tốt cái đó nhé các bạn. Đấy, các bạn dùng đáo keo hoặc là các bạn ấy, hoặc các bạn khoan các bạn bắn vít hoặc các thứ. Cái này cũng khoan được này, cũng ấy được này, mài được này. Cái này máy này thì rất là cần thiết này. Máy này với lại cái máy cắt đó là cần thiết nhé các bạn. Đấy, thì các bạn mài hay là các bạn mài hoặc là các bạn lắp cái đầu cắt vào cũng được.
Sau khi các bạn làm khuôn rồi các bạn đúc xong thì các bạn không thể thiếu sơn nhé các bạn. Ở đây là mình có lon sơn mạ kẽm này, sơn này. Đấy, các bạn dùng sơn mạ kẽm được, hoặc là các bạn dùng sơn PU giống mình hay làm cũng được. Thì cái sơn mạ kẽm này các bạn chỉ cần cho tí xăng Nhật vào thôi. Các bạn không nên dùng mấy cái loại sơn để người ta sơn chậu sơn đấy đâu nhé các bạn. Thì các bạn dùng cái sơn mạ kẽm này. Đó. Ở đây là pha loãng với dung môi chuyên dụng. Ở đây cái chữ canny cái gì mình tiếng Anh mình không biết, hoặc pha với lại xăng Nhật nhá. Đây đó, các bạn dùng cái này là các bạn mua cái này về các bạn pha với một ít xăng Nhật cũng được, hoặc là nếu các bạn dùng BU giống mình nhá thì các bạn lấy tinh màu với lại các bạn lấy cứng với lại các bạn lấy xăng Nhật đấy, để các bạn làm. Thì ở đây mình có cứng BU này, cứng BU này là cái loại mà mình hay dùng để mình sơn đấy. Thì các bạn sơn xong thì các bạn giả dụ như các bạn muốn nó bóng nhoáng thì các bạn dùng cái này nhé các bạn. Đây là gọi là bóng 2K này. Còn nếu mà bạn nào muốn dùng bóng mờ thì nó có nhiều loại. Bóng mờ thì nó có M100, M75, M50. Đấy, khi mà các bạn làm xong tượng rồi, cho dù các bạn làm tượng lưu ly hoặc là các bạn là dùng làm tượng sơn ấy, thì các bạn nên phun một cái lớp bóng này vào. Đấy, các bạn phun bóng thì nó sẽ giữ được cái bề mặt của cái bức tượng và nó rất là bóng, rất là đẹp. Còn bạn nào muốn mờ thì các bạn dùng cái loại sơn mờ, hoặc là các bạn dùng cái loại bóng mờ để nó bảo vệ cái mặt của tượng. Rồi còn cái gì? Đấy, còn các bạn muốn đúc cái này nhá, các bạn muốn đúc cái lưu ly này thì các bạn không có được dùng cái keo trong đâu nhá, cái keo hồng đâu nhá các bạn. Mấy cái này là tượng này là các bạn dùng keo trong hết. Keo trong rồi các bạn cho cái màu vào. Cái màu đây mình vừa ấy đây, cái màu nước này, màu phin dùng cho resin đây này. Đây, rồi chất chống dính. Thì thường là các bạn dùng chống dính Watt 8 hoặc là các bạn dùng cái loại xịt, nhưng mà mình làm tượng thì mình hay dùng cái loại mỡ bò. Mỡ bò nào cũng được nhé các bạn. Nhưng mà nó đừng có nhây nhây là được. Còn đây là keo trong nhé các bạn. Đây, keo trong mình xài gần hết can này. Đấy, mình xài gần hết rồi. Còn ở đây là mình có bột đá với lại sút nhé các bạn. Đây là sút, là mình đi công trình cho nên mình chỉ mua mấy ký thôi. Mấy cái này trên sàn thương mại điện tử nó có nhiều lắm nha các bạn. Thì cái sút này đó, lúc các bạn làm tượng xong đúng không, là các bạn đổ vào nước, cho vào nước, xong rồi các bạn nhúng cái ông tượng vào đó. Giả sử như là cái ông tượng các bạn mới làm thì các bạn chỉ nhúng cho nó ướt thôi nhé các bạn, rồi các bạn vớt lên để các bạn gia công, các bạn chà nhám rồi các bạn gia công cho nó dễ. Với lại nó khử độc rồi, nó khử độc đi, hoặc là các bạn dùng mà thừa thì các bạn để thông cống hay là các thứ vẫn được hết. Đây, bây giờ mình sẽ khui ra cho các bạn xem. Đấy, mình đi công trình nên mình mua ít thôi. Còn nếu các bạn làm một xứ ở nhà, các bạn mua một bao 25 cân, các bạn dùng dần cũng được. Đấy, các bạn mua cái này là những cái vật liệu này là không thể thiếu trong cái nghề làm khuôn đúc tượng composite đâu nhé các bạn. Nếu các bạn làm tượng thạch cao hay là tượng xi măng các bạn không cần cái này, nhưng mà các bạn làm tượng composite thì các bạn cần những cái này nhé các bạn. Bởi vì là cái này nó khử độc này. Giả dụ như các bạn đúc cái tượng mà nó đang còn dính dính ấy, hoặc là nó bị dính bám bẩn vào, các bạn rửa bằng cái nước này thì nó mới sạch được. Còn các bạn không có cái này thì nó dính lắm, với lại các bạn sơn thì nó lên nó cũng rất là khó.
Đấy, sút. Còn đây là bột đá, lúc đầu video mình có nói rồi nhưng mình chưa có giới thiệu cho các bạn, bởi vì là cái này nó giới thiệu các bạn mới chỉ cho các bạn là nó hơi dài. Đấy, cho nên là mình xem mình làm sau. Đây là cái bột đá đấy các bạn. Đó, bột đá thông thường. Cái này là bột đá thường nhé các bạn. Thì với cái bột đá này đó, thì các bạn làm mấy cái tượng thì các bạn sơn, hoặc là các bạn làm khuôn thì các bạn mua cái bột đá này. Cái bột đá này là các bạn mua có, nếu mà các bạn mà mua mấy tấn ấy, thì nó bán cho các bạn chỉ có 2.000 mấy thôi. Có chỗ thì nó bán cho các bạn chỉ có 1.900. Mình nhớ lần trước là mình mua 1.900 1 ký, nhưng mà mình mua mấy tấn cơ, 3 tấn cơ. Thì nó bán cho các bạn vậy. Còn các bạn mà mua bình thường là các bạn mua 3.500 4.000 một ký. Còn nếu mà các bạn không biết chỗ mua thì các bạn cứ chạy ra cho cái chỗ người ta bán PU, bán đồ PU, mấy cái đồ sơn gỗ các thứ đó, làm gỗ làm sắt người ta hay bán nữa, thì người ta sẽ bán cho các bạn 6.000 ký hoặc là 8.000 ký, 10.000 ký tùy từng chỗ nữa các bạn. Đấy, thì cái bột này là các bạn chỉ làm khuôn hoặc các bạn đúc mấy cái tượng để các bạn sơn thôi. Còn nếu mà các bạn đúc giá ngọc ấy, thì các bạn phải mua cái loại dành cho giá ngọc nhé các bạn. Giá ngọc, giá cẩm thạch ấy, thì các bạn phải mua cái loại đó. Còn cái loại này là mình ở đây là mình không có đúc cẩm thạch, cho nên mình không có ở đây để mình giới thiệu cho các bạn. Còn mấy cái can kia là mình làm nó hết rồi. Bây giờ mình mua phi, mình mua một phi là mình xài, người ta đặt thêm thì mình mua vậy mình xài. Ở đấy mình hướng dẫn rất là kỹ, rất là chi tiết, cho nên là video khá dài. Đó, thì các bạn xem video nhớ nhất là cái kênh rồi cho mình một like nhé các bạn. Đặc biệt là các bạn phải nhớ là các bạn bình luận, hoặc là các bạn không biết cái gì các bạn cứ hỏi nhiều vào để tăng tương tác cái video của mình lên, thì mình cũng có cái cơ sở để mình làm video các bạn xem. Đấy, thế là cuối cùng mình chúc các bạn thành công nhé.